Anh Cương. Nói chung là năm vừa qua thì em vào Tri Thức Việt thì cũng được anh hỗ trợ rất là nhiều, nên là em có ít, gọi là ít quà muộn biếu anh. Thật. Chúc anh ăn Tết là vui vẻ. Nhưng mà biếu anh thật à? Biếu anh thật. Nhưng mà Nhưng có mà người... anh từ từ, tí nữa anh lên trên phòng anh hãng mở ra nhá. Nặng cái nhỏ, ôi trời. Cũng không có gì đâu anh ạ. Nhưng mà biếu anh thật à? Vâng. Nhưng mà tại sao lại biếu nhỉ? Nói chung là cảm ơn về cái quá trình mà em làm ở đây, anh hỗ trợ em rất là nhiều. Nói như kiểu sắp chia tay ấy nhỉ? Chia tay mà đâu. mày vẫn làm đây mà. Em vẫn làm đây mà. Ừ. Trời ơi, em sao mà bỏ Tri Thức Việt được. Được rồi, anh Dạ vâng. xin nhá. Dạ vâng. Nhưng mà đang giờ làm mày đi đâu đấy? Em... Không muốn bị trừ lương thì lên nhanh làm việc nữa. Dạ vâng. Quà cái nào ra cái đấy. Dạ vâng. Ngon thế. Mà